Chào mừng quý cô chú và quý vị đã quay trở lại cùng tôi. Tháng 11 ập tới, mang theo cái se lạnh của giao mùa, mang theo những cơn ho dai dẳng, những trận cảm cúm sổ mũi, khiến cả nhà mình mệt mỏi. Nhưng quý vị có dám tin không? Ly nước xả gừng, thần dược ngàn năm của ông bà ta để giải cảm, lại đang ẩn chứa một bí mật cực kỳ nguy hiểm. Quý vị có biết rằng nếu uống xả gừng sai thời điểm, không những không giúp giải cảm, mà còn có thể biến nó thành sát thủ axit, tấn công thẳng vào niêm mạc dạ dày của quý cô chú không? Người ta truyền tai nhau rằng tuyệt đối phải uống buổi sáng lúc bụng đói mới tốt, nhưng có thật sự là họ đang tự hủy hoại sức khỏe mà không hề hay biết? Ai đúng, ai sai, khi tất cả những gì quý vị muốn chỉ là một ly nước ấm để giải cảm, để cái bụng đang ì ạch đầy hơi của mình được dễ chịu hơn? Tôi hiểu quý cô chú đang lạc lối trong ma trận thông tin phức tạp này. Trong video hôm nay, tôi sẽ không chỉ nói về công dụng giải cảm quen thuộc, mà quan trọng hơn, tôi sẽ dùng khoa học hiện đại để giải mã đâu mới là thời điểm vàng tuyệt đối an toàn và hiệu quả nhất cho cơ thể chúng ta. Tôi sẽ giúp quý cô chú biến ly nước rẻ tiền này thành thần dược thực thụ. Nếu quý cô chú thực sự quan tâm đến sức khỏe của mình và gia đình, đây là lý do thứ nhất, và đồng cảm muốn lan tỏa những kiến thức bổ ích này đến nhiều người hơn, xin hãy nhấn nút đăng ký và chia sẻ. Hoặc nếu quý vị đang gặp những vấn đề như mệt mỏi, tiêu hóa kém hay mất ngủ, đây là lý do thứ hai, hãy để lại lời nhắn, tôi sẽ cố gắng đọc và chia sẻ cùng quý vị. Được rồi, chúng ta hãy bắt đầu ngay. Nhưng trước khi giải mã thời điểm vàng để có thể sử dụng combo xả gừng một cách thông thái, chúng ta phải biết tại sao gừng và xả lại lợi hại đến vậy. Tại sao chúng lại làm một combo hoàn hảo, có thể chặn đứng một cơn cảm lạnh và xử lý cái bụng ì ạch của quý vị. Combo xả gừng, khi lửa và dọn dẹp hợp tác. Quý cô chú hãy nhớ lại cảm giác khi mình bắt đầu bị dính cảm. Nó bắt đầu bằng một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Rồi cổ họng bắt đầu khô, ngứa và rát. Sẵn hôm sau thức dậy, cảm giác nuốt nước bọt cũng thấy đau, giọng nói thì khản đặc. Đó chính là lúc cơ thể quý vị đang bị viêm nhiễm, và đây là lúc combo xả gừng la tay. Chúng hoạt động trên hai cơ chế song song và cực kỳ thông minh để xử lý vấn đề này. 1. Trận chiến chống cảm lạnh và chống viêm. Trong trận chiến này, củ gừng đóng vai trò là người lính chữa cháy. Thành phần gingerol trong gừng là một chất chống viêm và giảm đau tự nhiên cực kỳ hiệu quả. Nó tấn công thẳng vào vùng họng đang sưng viêm, giúp quý vị giảm đau rát. Đồng thời, tính nóng mạnh của gừng sẽ thúc đẩy tuần hoàn máu, làm ấm cơ thể, và quan trọng nhất là ép toát mồ hôi để tống khí lạnh ra ngoài. Cùng lúc đó, cây sả làm nhiệm vụ dọn dẹp. Thành phần citran trong sả hoạt động như một chất kháng khuẩn tự nhiên. Trong khi gừng đang chống viêm, sả sẽ hỗ trợ tiêu diệt đám vi khuẩn, virus đang gây ra cơn viêm họng đó. Quý cô chú thấy chứ, gừng thì chống viêm và tống hàn khí, sả thì kháng khuẩn. Cả hai phối hợp nhịp nhàng. Đó là lý do tại sao nó chặn đứng một cơn cảm lạnh hiệu quả đến vậy. Nhưng nếu quý cô chú nghĩ xả gừng chỉ là thuốc giải cảm, thì quý vị đã bỏ lỡ một nửa sức mạnh của nó. Chúng ta thường ám ảnh bởi một nỗi sợ khác. Cái bụng căng tròn khó chịu sau khi ăn. Vậy xả gừng đã giải quyết nỗi ám ảnh này như thế nào? 2. Giải cứu dạ dày khỏi tình trạng đầy hơi. Nỗi ám ảnh của chúng ta là gì? Là ăn một bữa tối thịnh soạn, ăn nhiều đạm một chút là bụng căng như cái trống, ì ạch khó chịu vô cùng. Thức ăn cứ nằm lì ở đó không chịu đi. Nguyên nhân chính là do dạ dày đang bị lạnh, hoạt động trì trệ. Thức ăn bắt đầu lên men, sinh ra khí ga gây đầy hơi. Và một lần nữa, combo xả gừng lại xuất hiện với hai cơ chế rõ rệt. 1. Củ gừng kích thích co bóp. Gừng lập tức kích thích dạ dày tiết men tiêu hóa và tăng cường co bóp để nghiền nát thức ăn. 2. Cây sả làm dịu và đẩy khí. Nếu chỉ co bóp mà bụng đang đầy khí thì sẽ rất đau. Đó là lúc sả ra tay. Sả có một khả năng tuyệt vời là chống co thắt. Nó giúp làm dịu các cơ trơn của dạ dày và đường ruột, khiến chúng thư giãn, đồng thời khả năng kháng khuẩn của sả sẽ dọn dẹp đám vi khuẩn có hại đang lên men thức ăn, thủ phạm tạo ra khí ga gây đầy hơi. Gừng thì thúc đẩy nghiền nát thức ăn, sả thì làm dịu cơn co thắt và tống đẩy khí thừa ra ngoài. Chúng phối hợp nhịp nhàng để giải quyết tình trạng ì ạch. Đó là lý do tại sao chỉ cần một ly trà xả gừng ấm, khoảng 30 phút sau bữa ăn, quý vị sẽ thấy bụng mình xẹp xuống, hết cảm giác nặng bụng và cơ thể nhẹ tênh. Được rồi quý cô chú,
Thần dược đã rõ ràng về công dụng rồi. Giờ là phần quan trọng nhất, cũng là phần gây ra nhiều tranh cãi nhất. Chúng ta nên uống sả gừng lúc nào? Hàng ngày tôi nghe quý cô chú truyền tai nhau 4 lời đồn phổ biến về thời điểm uống. Chúng ta hãy cùng nhau dùng góc nhìn khoa học để giải mã xem liệu những lời khuyên đó có thực sự đúng và hiệu quả hay không, hay đang vô tình gây hại cho dạ dày của quý cô chú. Lời đồn số 1. Buổi sáng khi bụng đói. Đây là lời đồn thu hút nhiều ý kiến trái chiều nhất. Người ta nói rằng sáng ăn gừng tốt hơn uống nước sâm. Uống vào lúc này sẽ giúp khởi động trao đổi chất, hỗ trợ tiêu hóa, tăng cường miễn dịch, giúp tỉnh táo. Điều này đúng. Đặc tính kích thích của gừng sẽ đánh thức hệ tiêu hóa và hệ thần kinh của quý vị. Nhưng tại sao nó lại vô cùng nguy hiểm? Vấn đề then chốt nằm ở hai chữ bụng đói. Gừng có tính cay nóng mạnh, nó lập tức kích thích dạ dày tiết ra rất nhiều axit. Nếu quý vị có một dạ dày thép hoàn toàn khỏe mạnh, không sao cả. Nhưng nếu quý vị có tiền sử đau dạ dày, dù chỉ là nhẹ hoặc bị viêm loét, ly nước gừng này chính là một sát thủ axit sẽ tấn công thẳng vào vết loét, khiến quý vị đau cồn cào và nóng ruột. Cách uống này chỉ dành cho người có dạ dày cực kỳ khỏe. Để an toàn tuyệt đối cho tất cả mọi người, quý cô chú hãy ăn sáng lót dạ trước, sau đó hãy uống. Nếu quý cô chú đang quan tâm đến việc giảm cân, chắc chắn quý vị đã nghe đến mẹo uống sả gừng trước bữa ăn để ăn ít lại. Liệu đây có là một mẹo thông minh hay một cái bẫy vô tình giết chết dạ dày của mình? Lời đồn số 2. 30 phút trước bữa ăn, giảm cân. Rất nhiều chị em phụ nữ quan tâm đến lời đồn này. Người ta nói rằng uống trước bữa ăn sẽ giúp giảm cảm giác thèm ăn và hỗ trợ đốt cháy calorie. Về mặt tâm lý, đây là một mẹo giảm cân rất thông minh. Khi quý vị uống một ly nước ấm có sả gừng trước bữa ăn 30 phút, nước ấm sẽ lấp đầy dạ dày của quý vị. Nó gửi một tín hiệu giả lên não rằng tôi sắp no rồi. Kết quả là vào bữa chính, quý vị sẽ ăn ít lại một cách tự nhiên. Vậy rủi ro nằm ở đâu? Vấn đề lại quay về câu chuyện bụng đói. Nguy cơ tính cay nóng của gừng tấn công niêm mạc dạ dày là hoàn toàn có thực. Thay vì giảm được cân, có thể quý vị sẽ phải đối mặt với cơn đau cồn cào hoặc ở nóng. Đây là một mẹo hay nhưng rủi ro. Nếu quý vị thử và cảm thấy cồn cào dù chỉ một chút, hãy dừng lại ngay. Lời khuyên an toàn hơn là gì? Hãy uống một ly nước lọc ống 30 phút trước bữa ăn. Tác dụng lấp đầy dạ dày vẫn y hệt mà lại an toàn tuyệt đối. Vậy đâu mới là thời điểm mà thức ăn và sả gừng có thể chung sống hòa bình? Đâu mới là thời điểm mà thần dược này phát huy sức mạnh tối đa mà không gây nguy hiểm cho quý cô chú? Giờ đây, tôi sẽ tiết lộ thời điểm vàng tuyệt đối an toàn và hiệu quả nhất cho mục đích tiêu hóa. Lời đồn số 3. 30 phút sau bữa ăn, thời điểm vàng. Người ta nói rằng đây là lúc uống để giúp hỗ trợ tiêu hóa, giảm đầy bụng và cảm giác nặng bụng. Tôi xác nhận với quý cô chú, đây chính là thời điểm vàng. Nó là lựa chọn an toàn nhất và hiệu quả nhất. Về mặt an toàn, lúc này, thức ăn quý vị vừa ăn trong bữa chính đã hoạt động như một tấm đệm hoàn hảo. Nó che chở, bảo vệ niêm mạc dạ dày của quý vị khỏi tính cay nóng của gừng. Nguy cơ bị cồn cào, ở nóng đã biến mất. Về mặt hiệu quả, đây chính là lúc combo sả gừng phát huy tối đa sức mạnh ôn ấm của nó. Nó đi vào dạ dày, kích thích dạ dày co bóp mạnh mẽ hơn, xử lý đống thức ăn quý vị vừa nạp vào, và quan trọng là tống đẩy khí thừa ra ngoài, nguyên nhân gây đầy hơi khó chịu. Quý cô chú hãy ghi nhớ thật kỹ, uống sả gừng 30 phút sau bữa ăn là thời điểm vàng an toàn tuyệt đối và đúng mục đích nhất cho 99% mọi người. Và cuối cùng, lời đồn gây tranh cãi nhất, lời đồn mà ông bà ta hay nói, tối ăn gừng, độc hơn thạch tinh. Vậy làm thế nào mà sả gừng vừa là thuốc độc, lại có thể giúp quý vị ngủ ngon hơn? Lời đồn số 4. Uống vào buổi tối. Rất nhiều người đều khẳng định uống gừng buổi tối sẽ gây mất ngủ, nhưng một số khác lại nói uống lúc này giúp ngủ ngon hơn. Sự thật là cả hai đều đúng. Tại sao nó gây mất ngủ? Bản chất gingerol trong gừng
là một chất kích thích hệ thần kinh, nó hoạt động giống như caffeine. Nếu quý vị uống một ly gừng đặc trước khi ngủ, nó sẽ làm tim đập nhanh hơn, khiến quý vị tỉnh táo như sáo. Tuyệt đối không uống buổi tối nếu quý vị muốn thư giãn an thần, nó sẽ phản tác dụng. Vậy tại sao nó lại giúp ngủ ngon? Vấn đề nằm ở lý do quý vị mất ngủ. Nếu lý do quý vị không ngủ được không phải vì thần kinh, mà là vì bị đầy bụng, trướng bụng, ly nước gừng lúc này không phải là thuốc an thần, nó là thuốc tiêu hóa. Nó giúp quý vị xử lý cái bụng đang ì ạch khó chịu đó, giảm đầy hơi. Khi bụng quý vị hết áp lực, quý vị tự khắc ngủ ngon. Đây là con dao hai lưỡi. Quý cô chú chỉ nên uống nó như một liều thuốc cấp cứu nếu lỡ ăn quá no và không thể ngủ được vì đầy bụng. Quý cô chú thấy đó, chúng ta đã giải mã được ma trận về nước xả gừng. Không có thời điểm nào là tốt nhất tuyệt đối, chỉ có thời điểm phù hợp nhất với mục đích của quý vị. Tuy nhiên, biết giờ vàng mà lại nấu sai công thức thì cũng bằng không. Rất nhiều người đang vô tình biến thần dược thành nước lã chỉ vì những sai lầm hại não trong khâu chế biến. Chúng ta hãy chuyển sang phần tiếp theo, nơi tôi sẽ chỉ cho quý vị công thức chuẩn để hãm tinh dầu một cách tuyệt đối, để không lãng phí một chút tinh chất quý giá nào của sả và gừng. Trước hết, tôi phải chỉ ra 2 sai lầm phổ biến mà quý cô chú hay mắc phải. Sai lầm tai hại số 1, đun sôi sùng sục. Nhiều quý cô chú cho sả gừng vào nồi, đun sôi bùng lên và cứ để lửa lớn liu riu 15-20 phút, thậm chí 30 phút. Đây là một sai lầm nghiêm trọng. Quý vị biết không, tất cả những thành phần quý giá chúng ta cần như gingerol trong gừng và citran trong sả đều là tinh dầu. Khi quý vị đun sôi quá lâu, nhiệt độ cao sẽ khiến các tinh dầu này bốc hơi bay đi hết ra ngoài không khí. Kết quả là quý vị chỉ còn lại nước nóng với một chút hương vị mà thôi. Sai lầm thứ 2 là dùng gừng sả dạng bột vì nó tiện lợi. Đúng là tiện lợi, nhưng hoạt tính sinh học và tinh dầu của nó không bao giờ bằng đồ tươi. Thần dược phải là đồ tươi mới phát huy hết sức mạnh của nó. Vậy làm thế nào để chúng ta giữ lại được toàn bộ gingerol và citran? Tôi sẽ chỉ cho quý cô chú bí thuật hãm tinh dầu mà ông bà ta đã sử dụng. Một công thức đơn giản nhưng lại quyết định thành bại của ly trà này. Quý cô chú hãy chuẩn bị sổ tay và ghi nhớ từng bước một. Công thức chuẩn, hãm tinh dầu từng bước một. Chúng ta sẽ sử dụng phương pháp khoa học để nấu. Bước 1. Chọn nguyên liệu chuẩn. Quý cô chú nên chọn 2-3 cây sả tươi. Tuyệt đối đừng dùng sả khô. Về phần gừng, hãy chọn một nhánh gừng tươi to cỡ ngón tay tái và nên chọn gừng già vì nó sẽ cay và nhiều tinh dầu hơn. Bước 2. Sơ chế bắt buộc. Sau khi rửa sạch, không cần gọt vỏ gừng, quý cô chú bắt buộc phải đập dập cả sả và gừng. Đây là bước then chốt. Việc đập dập sẽ phá vỡ các tế bào, giúp tinh dầu được giải phóng hoàn toàn ra ngoài khi chúng ta hãm nước. Bước 3. Bí thuật nấu hãm tinh dầu. Quý vị cho khoảng 1 lít nước vào nồi đun sôi. Khi nước sôi bùng lên, lập tức cho sả và gừng đã đập dập vào. Ngay sau đó, vặn nhỏ lửa, đậy nắp thật kín và để lửa liu riu tầm 10 phút. Chúng ta chỉ cần nhiệt độ đủ để tinh dầu bắt đầu tiết ra. Bước 4. Quyết định thành bại. Sau 10 phút lửa nhỏ liu riu, chúng ta tắt bếp. Và đây là bước ghi nhớ quan trọng nhất. Tuyệt đối không mở nắp. Quý cô chú phải để yên cho nó hãm thêm 10 đến 15 phút nữa. Đây chính là lúc hơi nóng không thể thoát ra ngoài. Tinh dầu đã được giải phóng sẽ ngấm hết ngược trở lại vào nước mà không bị bay hơi mất. Đây là cách chúng ta giữ lại 100% công dụng. Bước 5. Thưởng thức thông thái. Sau khi hãm xong, quý vị rót ra ly và uống khi còn ấm nóng. Nếu quý cô chú muốn thêm mật ong hoặc chanh để tăng cường vitamin C và hương vị, hãy nhớ một nguyên tắc vàng. Đợi cho nước nguội bớt. Đừng bao giờ cho vào lúc nước đang sôi, vì nhiệt độ cao sẽ phá hủy hết vitamin C và dưỡng chất quý giá trong mật ong. Quý cô chú thân mến, hôm nay tôi và quý cô chú đã cùng nhau giải mã được ma trận phức tạp về ly nước xả gừng. Chúng ta hiểu rằng không có thời điểm nào là tốt nhất tuyệt đối, chỉ có thời điểm phù hợp nhất. Nhưng quý cô chú hãy nhớ kỹ, uống xả gừng 30 phút sau bữa ăn luôn là lựa chọn an toàn và hiệu quả nhất để chữa đầy hơi và hỗ trợ tiêu hóa. Từ hôm nay, tôi mong quý cô chú hãy là một người tiêu dùng thông thái. Hãy dùng trí tuệ để lựa chọn thời điểm uống cho đúng, biến ly nước rẻ tiền này thành thần dược bảo vệ sức khỏe của mình.
Nếu quý cô chú thực sự quan tâm đến sức khỏe của mình và gia đình và đồng cảm muốn lan tỏa những kiến thức bổ ích này đến nhiều người hơn, xin hãy nhấn nút đăng ký và bật chuông thông báo. Xin quý vị hãy chia sẻ video quan trọng này cho tất cả những người thân mà quý cô chú yêu quý. Nếu quý cô chú cũng đang gặp phải những vấn đề sức khỏe như mệt mỏi, tiêu hóa kém hay mất ngủ, xin hãy để lại lời nhắn của quý vị ở phần bình luận. Tôi sẽ cố gắng hết sức để đọc và chia sẻ cùng quý vị. Chúc mọi quý cô chú đều có một cơ thể sạch sẽ từ bên trong, một tinh thần thư thái và một cuộc sống trường thọ khỏe mạnh. Cảm ơn quý cô chú đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại ở tập tiếp theo.